Quá hiếm luôn các anh chị ơi. Ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho cả nhà một căn mặt tiền đường Phan Xích Long với chỉ hơn 11 tỷ thôi cả nhà. Cả nhà biết rằng là khi chúng ta nhắc đến Phú Nhuận là chúng ta đã nhắc đến con đường Phan Xích Long. Thì Phan Xích Long với phố ẩm thực thì những căn nhà mặt tiền ở đây bán đã là hiếm rồi, mà ngày hôm nay có một căn chỉ hơn 11 tỷ thôi cả nhà, mà chúng ta có một căn nhà mà vị trí kinh doanh sầm uất luôn. Cả nhà thấy xung quanh đây đấy, thì hiện tại mình đang quay vào khung giờ chiều mà xe đã rất là tấp nập rồi đấy. Với diện tích hiện trạng của căn nhà đó chính là 3m7 và dài 15, kết cấu là một trệt 2 lầu luôn ha cả nhà ha. Mình mua về để mình có thể là kinh doanh buôn bán rất là ok, và bên cạnh đó đây là một trong những giải pháp để mình có thể giữ tiền cũng khá là ổn. Thì cả nhà muốn xem chi tiết về căn nhà này và muốn đi xem bên trong hay là thương lượng trực tiếp chính chủ thì hãy liên hệ với mình qua phần thông tin mình để trên màn hình. Cảm ơn cả nhà đã xem video. Xin cảm ơn cả nhà.